Hãy thử nghĩ xem, điều gì có thể khủng khiếp hơn việc bay vèo vèo trong không khí với vận tốc hơn 900 km/h trong một ống nhôm kín mít. 10 km trên cao, trong khi không khí bên ngoài quá loãng để thở và nhiệt độ thấp hơn âm 40 độ C. Bạn ơi, tôi cũng nghĩ vậy đấy. Bất kỳ một trong những điều này đều nguy hiểm. Và các chuyến bay thương mại bao gồm tất cả chúng cùng một lúc. Không có gì ngạc nhiên khi hàng ngàn người sợ bay. Họ chỉ được bảo vệ bởi một lớp kim loại mỏng. Nhưng máy bay có thực sự nguy hiểm như vậy không? Tin tốt là số liệu thống kê đứng về phía hàng không. Chúng chứng minh rằng máy bay là phương tiện đi lại an toàn nhất. Các hãng hàng không nói với chúng ta rằng việc bay an toàn hơn gấp ngàn lần so với lái xe. Và phần nguy hiểm nhất trong chuyến đi của bạn là trên đường đến sân bay. Tại sao chuyện này là như vậy chứ? Vâng, hãy kiểm tra các số liệu và tự đưa ra kết luận. Máy bay trên khắp thế giới thực hiện 138.000 chuyến bay mỗi ngày. 48 triệu chuyến bay mỗi năm vận chuyển 5 tỷ hành khách. Trung bình chỉ có một vụ tai nạn máy bay xảy ra trong từng 16 triệu chuyến bay. Và khoảng 500 người thiệt mạng trong tất cả các vụ tai nạn xảy ra trong vòng 1 năm. Vì vậy, hãy thử tính toán và bạn sẽ thấy rằng rủi ro bạn không thể đến đích là 1 trong 10 triệu người. Nếu so sánh, có khoảng 1,5 triệu người sẽ gặp tai nạn xe hơi và không thể qua khỏi mỗi năm. Thống kê tai nạn đường bộ chỉ ra rằng khoảng 3.300 người thiệt mạng trong các vụ tai nạn xe hơi hàng ngày. Ngoài ra, 20 đến 50 triệu người bị thương trong các vụ tai nạn xe hơi mỗi năm. Những người hoài nghi có thể phản bác rằng sự so sánh này không hợp lý bởi vì trên thế giới có nhiều xe hơi hơn máy bay và tổng quãng đường chúng đi dài hơn nhiều so với những chiếc máy bay. Tuy nhiên, nếu bạn thực hiện các phép tính siêu phức tạp trên từng km cho mỗi hành khách, một chiếc máy bay sẽ an toàn hơn một chiếc ô tô. Có một chuyện hoang đường rằng bạn không có cơ hội sống sót sau một vụ tai nạn máy bay, nhưng thực tế thì hoàn toàn khác. Máy bay đang được chế tạo bởi những người là chuyên gia về khí động học và lực hấp dẫn. Hãy nhìn vào các số liệu thống kê một lần nữa. Đã có 568 vụ tai nạn máy bay ở Mỹ trong khoảng thời gian từ năm 1983 đến 2000. Số người không sống sót chỉ có 5% trong số tất cả các hành khách trên máy bay. Ngay cả khi chúng tôi không tính đến các vụ tai nạn nhỏ và chỉ tính các tai nạn nghiêm trọng liên quan đến việc tiếp đất, hỏng thân máy bay và hỏa hoạn, số người sống sót là khoảng 50%. Máy bay phản lực tư nhân ít an toàn hơn máy bay thương mại vì có ít biện pháp phòng ngừa an toàn hơn và các phi công cũng không phải trải qua quá trình sàng lọc nghiêm ngặt như vậy. Người ta thường tin rằng du lịch bằng đường sắt là phương tiện giao thông an toàn nhất. Nhưng số liệu thống kê cho thấy số vụ tai nạn tàu hỏa xảy ra thường xuyên hơn nhiều so với trong ngành hàng không. Chỉ là chúng không gây ra nhiều thương vong và ít được để ý bởi phương tiện truyền thông hơn. Bất kỳ vụ tai nạn máy bay, thậm chí liên quan đến một máy bay phản lực nhỏ, ngay lập tức thu hút sự chú ý của truyền thông. Thảm họa hàng không luôn trở thành tâm điểm của tin tức và được thảo luận rất lâu sau đó. Có hàng tá các báo cáo, ý kiến chuyên gia, hình ảnh về khu vực sự cố và thảo luận về việc giải mã hộp đen. Tất cả dẫn đến ý kiến tiêu cực rằng hàng không là một phương tiện giao thông rất nguy hiểm. Chưa hết, các cuộc điều tra về các vụ tai nạn máy bay xác nhận rằng chúng thường xảy ra do sự kết hợp ngẫu nhiên của các trường hợp rất hiếm, gần như không bao giờ xảy ra cùng một lúc. Điều này có nghĩa là nếu một hành khách lên một chuyến bay ngẫu nhiên mỗi ngày, theo thống kê, họ sẽ phải mất 21.000 năm để rơi vào một vụ tai nạn hàng không. Cơ hội sống sót cao hơn nhiều nếu máy bay gặp nạn rơi xuống nước, ngay cả khi máy bay không có khả năng hạ cánh trên nước. Các chuyên gia nói rằng việc hạ cánh khẩn cấp xuống nước giúp tăng 50% cơ hội sống sót. Hai nỗi sợ phổ biến nhất mà hành khách gặp phải trên máy bay là hỏng động cơ và nhiễu loạn không khí. Hãy xem thử có thật là chúng ta cần phải sợ gì hay không? Nhiều người nghĩ rằng nếu một động cơ bị hỏng, máy bay sẽ lao thẳng xuống mặt đất. Sự thật là các động cơ không phải chính xác là những thứ giữ cho phi cơ tiếp tục bay. Chính cái tên của nó, airplane, không khí và máy bay, gợi ý về khả năng lướt qua không khí của máy bay. Hãy ôn lại môn vật lý nào. Khi một vật thể bay lên không trung với tốc độ cao, một vùng áp suất cao xuất hiện bên dưới nó. Tốc độ càng nhanh, áp lực sẽ càng mạnh. Nếu cả hai động cơ bị hỏng trong khi đang bay, điều mà gần như không bao giờ xảy ra, quán tính sẽ không để nó rơi thẳng xuống. Nó sẽ giảm dần độ cao và chậm dần trong khi vẫn tiếp tục tiến về phía trước. Trong tình huống như vậy, máy bay vẫn có thể bay lượn trong 50 phút. Bạn có nghĩ rằng bạn có thể lái xe nếu nó bị hỏng động cơ không? Tôi khá nghi ngờ điều đó đấy.
Không khí giống như một con đường dành cho máy bay. Nếu bạn tưởng tượng rằng không khí giống như một chiếc bánh có nhiều lớp, những lớp này sẽ có mật độ, tính lưu động và nhiệt độ khác nhau. Không khí thì không đồng nhất, nó bao gồm các loại khí khác nhau. Các lớp ấm hơn di chuyển lên trên và lạnh hơn di chuyển xuống dưới. Đó là lý do tại sao không có không khí sóc nảy như bạn tưởng tượng. Máy bay chỉ di chuyển lên rồi xuống, nên là sau khi cất cánh, khi máy bay đã bay lên, chế độ lái tự động hạ thấp lực đẩy của động cơ thể chúng ta sẽ cảm nhận nó như đang rơi. Bạn cũng có thể cảm thấy như thể máy bay đang rơi khi máy bay bay thẳng ở một độ cao nhất định. Trên thực tế, nó chỉ nâng phần đuôi lên ngang tầm với mũi. Khi máy bay đi qua các lớp không khí có mật độ khác nhau, nó có thể bắt đầu rung lắc. Đây là những gì chúng ta gọi là nhiễu loạn. Bạn có thể so sánh nó với một chiếc xe lái trên một con đường gập ghềnh. Bạn có thể tức giận vì con đường rất tệ, nhưng bạn không nghĩ rằng cuộc sống của bạn đang gặp nguy hiểm phải không? Đó cũng có lẽ là những gì phi công nghĩ. Đôi khi nhiễu loạn có thể xảy ra khi bầu trời quang đãng hoặc có một vài đám mây tầng cao. Nó gọi là nhiễu động trời trong, một cái tên thông minh. Khó có thể phát hiện nó trước, và trong trường hợp này, phi công sẽ không có cơ hội yêu cầu bạn ngồi yên tại chỗ ngồi trước khi máy bay rơi vào vùng hỗn loạn. Có thể dễ dự đoán hơn nhiều khi trời nhiều mây và máy bay bay trên biển hoặc núi. Phi công sẽ bật đèn đặc biệt và bảo hành khách thắt dây an toàn và giữ nguyên chỗ ngồi. Bạn đã bao giờ trải qua sự nhiễu loạn nghiêm trọng chưa? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận nhé! Sự nhiễu loạn là một điều phổ biến và nó thường nhẹ đến nỗi hành khách hầu như không nhận thấy điều đó. Sự hỗn loạn nặng nề không xảy ra thường xuyên. Mặc dù nó có thể gây khó chịu hoặc thậm chí xô đẩy hành khách trong những trường hợp cực đoan nhất, nhưng nó không gây hại cho chính máy bay. Cấu trúc máy bay phản lực hiện đại có thể chịu được những cơn gió mạnh nhất để phần vỏ, động cơ và các bộ phận khác của chúng được giữ nguyên vẹn. Thời gian duy nhất gió mạnh có thể gây nguy hiểm thực sự là trong lúc cất cánh và hạ cánh. Nhưng trong trường hợp đó, phi công sẽ chỉ cần bay đến một sân bay dự bị. Xem xét tất cả những việc này, điều nguy hiểm nhất có thể đến từ sự hỗn loạn sẽ là khi hành lý mang theo rơi ra khỏi khoang và va vào ai đó. Đó là lý do tại sao tiếp viên hàng không luôn kiểm tra để đảm bảo tất cả các khoang hành lý phía trên được đóng chặt. Nhưng ai chịu trách nhiệm cho tất cả các phi hành đoàn và nghĩ ra tất cả các quy tắc hàng không? Hệ thống hàng không được xây dựng giống như một kim tự tháp lý tưởng. Nó được xây dựng bằng hàng tỷ đô la, hàng triệu nhân viên và hàng chục công ty trong đó. Người đứng đầu kim tự tháp này là Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO. Chính ICAO là người đưa ra các quy tắc. Ví dụ, tổ chức này kiểm soát số giờ tất cả các phi công bay trên toàn thế giới. Các chuyên gia thực hiện các phép tính toán học để xử lý các lần hạ cánh của máy bay sao cho sự khác biệt có thể chỉ là 40 giây giữa chúng. Dịch vụ và chứng nhận máy bay và thậm chí cả các tiêu chuẩn thực phẩm của phi công đều được kiểm soát bởi cùng một tổ chức. ICAO có một quy tắc nghiêm ngặt về thực phẩm cho phi công. Tất cả các bữa ăn cho phi hành đoàn đều được chuẩn bị riêng. Hai phi công không thể có cùng một bữa ăn. Điều này được thực hiện để phi công thứ hai có thể thay thế người đầu tiên nếu anh ta bị ngộ độc thực phẩm. Sau cùng thì họ cũng chỉ là con người. Nhưng đôi khi các phi công có vẻ giống siêu anh hùng hơn người bình thường. Người được giao cầm lái đã học điều khiển máy bay ít nhất 10 năm. Tổng thời gian đó nhiều hơn rất nhiều so với thời gian bất cứ ai phải học để có thể được lái xe ô tô. Phi công thường có thể nói nhiều ngôn ngữ, có kỹ năng máy tính thành thục, có phản xạ tuyệt vời và thị lực tốt. Khi huấn luyện trên các chuyến bay giả lập đặc biệt, họ phải giải quyết các tình huống ở các mức độ khó khác nhau. Đó là lý do tại sao phi công có khả năng giải quyết hầu hết mọi vấn đề bằng đầu hoặc tay. Tuy nhiên, ICAO cho rằng ngay cả những phi công giàu kinh nghiệm nhất cũng có thể mắc lỗi. Đó là lý do tại sao luôn có một phi công thứ hai và các hệ thống dự phòng khác. Điều duy nhất phi công phải tự mình kiểm soát là cất cánh và hạ cánh. Khi máy bay trên không trung, nó được lái bằng chế độ tự động. Điều đó không có nghĩa là các phi công không làm bất cứ điều gì ngoài việc chỉ ngồi trong cabin trong suốt chuyến bay. Họ liên tục liên lạc với trung tâm kiểm soát không lưu, điều chỉnh chế độ lái tự động nếu cần thiết và giữ mọi thứ trong tầm kiểm soát. Đây là tất cả việc cần làm để cho chuyến bay của bạn trơn tru và dễ chịu và đưa bạn đến đích an toàn. Bây giờ, nếu bạn đã từng cảm thấy khó chịu trên chỗ ngồi cao 9,66 km so với mặt đất, chỉ cần nhớ đến video này và tận hưởng chuyến bay của bạn. Nhưng hãy cẩn thận khi lái xe của bạn đến sân bay nhé! Này, nếu bạn đã học được điều gì đó mới hôm nay, thì hãy ấn thích video này và chia sẻ nó với bạn bè. Và đây là một số video khác tôi nghĩ bạn sẽ thích. Chỉ cần nhấp vào bên trái hoặc bên phải
và cùng soi sáng cuộc sống nhé!